Hello, Xuân Hiền xin chào tất cả mọi người. Hôm nay Xuân Hiền sẽ giới thiệu nói sơ về cái vấn đề mà thêu đâm xô á. Thì có một số bạn hỏi là thêu đâm xô làm sao để cho nó tan và nó lên vải xử lý như thế nào để cho nó đừng có bị nhăn. Thì hôm nay Xuân Hiền sẽ giới thiệu sơ sơ về cái mũi đâm xô cho các bạn xem nha. Thì trước tiên các bạn muốn xử lý cái mũi thêu đâm xô thì các bạn coi cái mình vải chất liệu đó là chất liệu gì. Thứ nhất là không co giãn, thứ hai là đừng thêu dày quá, mình phải đắp tay sao cho nó rải ra cho nó mịn và nó đều. Nếu mà các bạn làm dày quá đó thì sẽ bị nhăn nhúm lại, khi mà mình ủi nó sẽ không ra. Và những vải mà càng co giãn thì mình không nên kéo nhiều, mình chỉ kéo vừa đủ thẳng để mình thêu và lót giấy vô thêu. Còn những vải mà thường thì không cần lót giấy, những vải mà không có co giãn thì không cần lót giấy. Chỉ có đặc biệt là những vải mà co giãn thì mình mới lót giấy và mình kéo vừa đủ thôi, không có kéo nhiều quá. Nếu mà các bạn kéo nhiều quá là sẽ bị giãn cái mẫu thêu của mình, và khi mà mình thêu mình xong rồi mình buông ra đó là nó sẽ bị giãn luôn cái áo luôn. Và đặc biệt là không kéo chiều ngang mà chỉ kéo chiều xuôi của vải thôi. Đó, thì Xuân Hiền sẽ thêu thử cho các bạn xem một cái lá này là nó là lá bàn. Thì khi mà thêu thì các bạn sử dụng nếu mà muốn cho lên màu đẹp thì sử dụng từ 3 đến 4 tông màu chỉ. Thì những cái màu chỉ các bạn lựa là phải cho nó ăn tông với nhau, từ màu lợt xuống đậm. Đó, thì khi mà đi thì các bạn sẽ đi bọc một đường viền ở ngoài. Đó, và đi theo cái chiều xuôi của lá. Cái lá nó thẳng như vậy thì các bạn sẽ xoay lại và để cho nó nằm xiên. Đó, thì khi các bạn thêu thì các bạn sẽ thấy được cái chiều xiên của cái lá, nhìn nó mềm mại hơn. Trước tiên là các bạn đi bọc một đường như vậy ha. Đi bọc một đường để mình làm chuẩn trước cái đường nét thêu của mình. Xong rồi đi lại thì các bạn đi dặm theo cái đường này và chạy lên một ít của cái phần nét thêu hồi nãy, đi thưa ra. Mình đi thưa ra thôi, không có đi dày lại, kéo thưa ra. Đó, và mở gạt gối ra, và mình tạo độ sa le, mình lắc tay cho nó đều, đưa lên đi xuống. Đó. Rồi qua cái phần mép lá bên này thì cũng y như cái mép lá bên kia, thì mình cũng để theo cái chiều xiên của lá. Cũng đi bọc một cái đường viền, xong rồi mình đi lại lần thứ hai. Lần thứ hai mình đi cho nó thưa ra một chút xíu, để khi mình lát mình đi tạo độ sa le mình không nó không có bị dày. Và tạo độ sa le đó, các bạn đi một mũi ngắn 3-4 mũi, một mũi dài 3-4 mũi ngắn, ra một mũi dài 3-4 mũi ngắn. Nếu các bạn đi chưa quen thì các bạn đi từ từ chậm thôi. Xuân Hiền làm quen rồi thì Xuân Hiền chạy nhanh. Xong rồi bây giờ Xuân Hiền sẽ đổi sang cái màu số 2. Màu số 2 thì các bạn cũng tạo độ sa le. Tạo độ sa le để cho nó tan theo cái màu số 1. Thì cũng đi bắt đầu từ cái mép lá, đi từ dưới lên. Khi mà có cái màu số 1 nó có cái độ dài vậy là mình phải đi lòn xuống dưới để mình đi lên, thì cái chừa cái màu số 1 ra thì nó mới thấy được cái màu số 1 nha. Còn các bạn mà đi không quen là sẽ bị lắc luôn cái màu số 1, là nó làm dày lên và nó không thấy cái độ tan. Đó, Xuân Hiền đi lòn xuống dưới nè.
xong rồi tạo độ so le. Cái phần số 1 mình nhìn ở bên ngoài mép lá đó, cái độ so le, tạo độ so le nó màu số 1 với số 2. Các bạn đi chưa quen, các bạn đi chậm thôi, lắc tay chậm để mình kiểm soát được cái nét thêu của mình. Rồi giờ quay qua bên cái phần mép lá bên này, mình cũng tạo độ so le cho nó tan theo cái màu số 1. Đây là những cái lá này nó cũng là thông thường thôi, không có cần phải là xoay khung gì nhiều hết trơn, chỉ đi theo cái nét riêng của nó. Có một số bạn hỏi là kim máy một kim thì đi làm sao, như thế nào đó, thì mình cũng nói là kim thì chỉ có là mình sử dụng kim số 12 là trung bình để mình thêu đồ dày đồ thưa gì cũng được, nhưng mà khi mà chỉnh là chỉ có là cái ở bên phía dưới bằng máy là nó có cái gạt gối để mình điều chỉnh cái mũi to mũi nhỏ, chứ không phải là do chỉnh kim nha bạn. Nếu mà bạn có đăng ký kênh của mình thì theo dõi kênh của mình thì bạn sẽ xem video này, bạn sẽ hiểu nhiều hơn. Đó, mình muốn cho cái gạt mở cái độ kim nó ra to là có cái gạt gối phía bên dưới chân phải. Bây giờ mình đổi qua màu chỉ số 3. Lá này thì Xuân Hiền chỉ dùng 3 tông chỉ thôi. Tạo độ so le thì các bạn cho một mũi dài và 3-4 mũi ngắn. Nếu mà đi chưa quen thì mình có thể là mình đi chậm để mình đếm từng mũi. Vải mà nó độ giãn nó nhiều quá, mình không thể nào nên mình đi đâm xô được thì các bạn xử lý qua đi dạng tia bằng mũi số 0 đi tia mình cũng pha màu 3-4 tông màu chỉ vô thì nó cũng ra cái kiểu cũng rất là đẹp. Mấy cái vải mà nó giãn nhiều là mình không thể nào mình xử lý bằng cái nét đâm xô được, cái thì mình xử lý bằng cái kiểu tia giống như vậy nè. Đó. Như cái vải này nó giãn là mình không có đi đâm xô, mà mình chỉ là đi những cái đường tia số 0 và cũng sử dụng 3 tông màu chỉ từ màu nhạt dần cho vô cái trong là màu đậm. Đó. Thì nó ra một cái kiểu nét thêu cũng hay cũng lạ. Thì cái khi mà mình thêu rồi thì cái vải áo mình nó không có bị nhăn. Còn vải mà thêu dễ thêu thì các bạn thêu là đâm xô, cái nào nó cũng có vẻ đẹp riêng của nó. Những vải mà nó giãn nhiều thì các bạn đừng có kéo nhiều nha, không chỉ là kéo vừa đủ để mặc thôi, và kéo chiều xuôi của áo.
giấy vô thiêu. Hết chỉ dưới. Nếu các bạn xem video mà chưa có hiểu gì thêm á, thì có số điện thoại của Xuân Hiền thì cứ liên lạc và đăng ký kênh của Xuân Hiền để khi nào có video gì mới thì các bạn sẽ nhận được. Rồi chúc các bạn thiêu đẹp và thành công nha. Xin chào tạm biệt các bạn.